Xin chào các bạn. Hôm nay, Hà Thanh sẽ giới thiệu món trứng hấp cua kiểu Nhật, hay còn gọi là chawanmushi, là một món khai vị thanh tao và tinh tế của ẩm thực Nhật Bản. Cách làm: nguyên liệu: cho 5 chén trứng gà, 3 quả. Nước dùng dashi, cốt dashi 400ml, thịt cua tươi đã hấp chín và gỡ 150g, nấm đông cô, nấm rơm, tùy chọn một ít, nước tương Nhật, sôi 1 muỗng cà phê, rượu mirin, tùy chọn 1 muỗng cà phê, tạo vị ngọt dịu, hành lá thái nhỏ, ngò rí. Trang trí, tùy chọn. Các bước thực hiện: nếu không dùng bột dashi làm sẵn, bạn có thể nấu từ cá bào, katsuobushi và tảo bẹ, kombu. Đun nóng nước, không cần sôi, cho tảo bẹ vào ngâm, sau đó vớt tảo bẹ ra rồi cho cá bào vào đun tiếp vài phút, lọc lấy nước trong. Để nguội hoàn toàn, thịt cua đã gỡ, chia thành 2 phần, một phần để cho vào lòng chén và một phần để trang trí. Cắt nấm đông cô thành lát mỏng, chần sơ qua nước sôi 3 phút, đập trứng gà vào tô, đánh tan nhẹ nhàng, cho nước tương sôi, rượu mirin, ít muối vào nước dùng dashi đã nguội, khuấy đều, từ từ đổ hỗn hợp dashi đã nêm gia vị vào tô trứng. Khuấy nhẹ cho hòa quyện. Lọc hỗn hợp trứng qua rây, cho 1/2 phần thịt cua và các nguyên liệu kèm nấm, thịt cua vào đáy mỗi chén hấp, từ từ rót hỗn hợp trứng đã lọc vào chén, rót khoảng 3/4 chén, đặt các chén trứng được che bằng màng bọc thực phẩm vào xửng hấp. Hấp với lửa cực nhỏ trong khoảng 12 phút, trứng chín là khi lắc nhẹ chén, bề mặt trứng đông lại tắt bếp, để yên trứng trong nồi thêm khoảng 2 phút. Mở nắp, gỡ màng bọc, đặt phần thịt cua còn lại lên bề mặt trứng để trang trí. Rắc thêm hành lá, ngò rí, tùy chọn. Trình bày và thưởng thức trứng hấp cua kiểu Nhật, chawanmushi, được phục vụ trong chén nhỏ, thường là dùng nóng. Khi ăn, bạn sẽ dùng muỗng sắn một miếng trứng mịn màng, cảm nhận ngay độ mượt mà, béo nhẹ của trứng và vị ngọt đậm đà của nước dùng dashi, hòa quyện cùng thớ thịt cua tươi rói. Những điều lưu ý: tỷ lệ trứng và dashi khoảng 1:3 để trứng có độ mịn hoàn hảo. Phải lọc hỗn hợp trứng qua rây đảm bảo bề mặt trứng hấp không bị rỗ. Luôn hấp trứng với lửa nhỏ. Nếu lửa quá lớn, trứng sẽ sôi, tạo bọt khí và làm trứng bị rỗ, không giữ được độ mịn. Nước dùng dashi phải được để nguội hoàn toàn trước khi trộn với trứng để tránh làm trứng bị chín sơ. Dùng màng bọc thực phẩm bọc miệng chén trong xửng hấp để hơi nước không ngưng tụ và nhỏ xuống mặt trứng. Trứng hấp cua kiểu Nhật, hay còn gọi là chawanmushi, là một món khai vị thanh tao và tinh tế của ẩm thực Nhật Bản. Đặc trưng của món này là kết cấu trứng hấp vô cùng mịn màng và mượt mà, tan chảy trong miệng như một loại custard kèm trứng hấp. Phiên bản này được nâng tầm với vị ngọt tự nhiên và thơm lừng của thịt cua biển, tạo nên một trải nghiệm ẩm thực nhẹ nhàng, ấm áp và giàu dinh dưỡng, rất thích hợp cho mọi lứa tuổi. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian theo dõi. Xin chào tạm biệt và chúc các bạn có những bữa ăn thật ấm cúng và ngon miệng. Hẹn gặp lại trong video chia sẻ món ăn hấp dẫn tiếp theo.